Nếu để chọn một cuốn sách có ảnh hưởng lớn nhất tới tư duy của mình thì chắc chắn là cuốn này, 4 Thỏa ước của tác giả Don Miguel Ruiz. Mình có trên tay bản tiếng Anh đọc từ năm 2016 và bản tiếng Việt mình mới được tặng năm 2023. Cả hai phiên bản mình đều đã đọc đi đọc lại rất nhiều lần và ghi chú rất nhiều trong sách. Mình còn viết review sách tới 2 lần vào năm 2016 và năm 2019. Cho tận ngày hôm nay, cuốn sách vẫn còn nguyên giá trị ảnh hưởng đối với tư tưởng của mình và hàng năm mình đều cố gắng đọc lại cuốn sách ít nhất là một lần. Vậy 4 thỏa ước là gì? 4 thỏa ước là triết lý sống của người Toltec cổ được tác giả truyền đạt lại bằng tiếng Anh với những ví dụ minh họa hiện đại. Bắt đầu bằng: thứ nhất, không phạm tội với lời nói của mình, hay trong bản tiếng Việt còn dịch thoát ý là sử dụng ngôn từ tích cực. Thì ý nghĩa của thỏa ước thứ nhất này hiểu một cách đơn giản nghĩa rằng là bạn không nên gây ra khẩu nghiệp, ta không nên nói xấu, đặt điều cho người khác. Chúng ta ai cũng được giáo dục cái điều này từ khi còn nhỏ, bản thân mình cũng thế. Thế nhưng mà cuộc đời mà, tham sân si thì mình sẽ rất là dễ bị mắc phải cái lỗi lầm khi mình nói xấu người khác, hoặc là mình nói những cái lời mà gây cho người khác sự tổn thương, hoặc là người khác gây ra sự tổn thương cho mình. Nhưng phải tới khi đọc cuốn sách này thì mình mới hiểu được tầng nghĩa sâu xa của lời nói và tại sao tác giả gọi nó là lời nguyền mà có thể ảnh hưởng, ám ảnh con người tới hết đời. Mình đưa ra một ví dụ. Chẳng hạn khi còn nhỏ bạn là một đứa trẻ ngây thơ, hồn nhiên như một tờ giấy trắng, rất tự tin và yêu bản thân mình. Nhưng một ngày đó, một người đấy kiểu hậm hực hay là bức xúc một cái chuyện gì đấy không liên quan đến bạn, nhìn thấy bạn và buông lời nói rằng là: ồ, con này, thằng này mà xấu thế, xấu trai thế, xấu gái thế. Rồi có thể chỉ ra một số cái điểm mà họ cho là khiếm khuyết ở trong bạn. Ví dụ như là da đen thế, mũi nhọn thế, mắt nhỏ thế, chẳng hạn như thế. Thì đột nhiên cái lời nói đấy in hằn vào trong ý thức của mình. Và là một đứa trẻ, bạn sẽ tự nhiên cảm thấy mình không được đẹp. Và bạn sẽ chú tâm vào những cái khiếm khuyết trong ngoặc kép mà người ta chỉ ra cho bạn mỗi khi bạn soi gương, mỗi khi bạn nhìn vào ảnh, mỗi khi bạn nghe thấy người khác nhận xét về mình, bạn sẽ chú trọng hơn vào hình thức và sẽ trở thành một người tự ti về hình thức nếu như bạn tin vào những cái lời nói đó. Rồi sau này lớn lên, vì ngoại hình cũng chính là cái mà khiến cho bạn cảm thấy nhạy cảm, bạn cảm thấy tự ti, bạn cũng sẽ dễ áp đặt cái tư tưởng tiêu cực này tới người khác. Tức là bạn cũng sẽ dễ nhìn ra những cái điểm liên quan đến hình thức của người khác. Bạn cũng dễ đưa ra lời nhận xét tiêu cực về hình thức của người khác, bởi vì bạn quen với việc là người ta đã nói cái lời này cho mình rồi. Cũng biết đâu một ngày nào đấy bạn nói cái lời tiêu cực ấy với một đứa trẻ và nó sẽ bắt đầu cái vòng lặp lại như vậy. Và cái điều này nó không chỉ xảy ra với hình thức mà còn với rất nhiều cái mặt nhỏ khác trong cuộc sống. Mình sẽ trích đọc cho bạn một ví dụ trong sách. Có một người phụ nữ rất thông minh và từ tâm. Bà có một cô con gái mà bà rất thương yêu. Một đêm nọ, bà trở về nhà sau một ngày làm việc mệt mỏi, căng thẳng, đầu đau như búa bổ. Bà chỉ mong được nghỉ ngơi trong im lặng, nhưng cô con gái thì lại đang vui vẻ nhảy múa và ca hát. Cô bé chẳng hề biết mẹ đang cảm thấy như thế nào, vì cô đang sống trong giấc mơ riêng của mình, trong thế giới riêng của mình. Đó là cái thế giới trẻ thơ, ngây thơ và nhiều trí tưởng tượng, nhiều sự tích cực. Cô bé cảm thấy thật hạnh phúc nên tiếp tục hát to hơn và nhảy hào hứng hơn để thể hiện cảm xúc vui tươi và tình yêu thương của bản thân. Cô bé hát to đến nỗi bà mẹ ngày càng đau đầu. Và rồi, vào một khoảnh khắc nào đó, bà mẹ không còn chịu được. Bà giận dữ nhìn con mình và la to: "Câm miệng! Mày hát dở như hạch, có im ngay không?" Sự thật là bà mẹ chỉ không chịu được tiếng hát ồn, chứ không liên quan gì đến việc cô bé hát hay hay hát dở. Nhưng từ đó, cô bé tin vào lời mẹ và tại khoảnh khắc đó, cô đồng thuận. Và tác giả có nói là một khi mình đồng thuận, tức là mình tin vào cái lời người ta nói, tức là mình sẽ ký cái thỏa ước với cái niềm tin đấy và nó sẽ đi theo mình đến suốt cuộc đời, hoặc là cho tới khi nào mình giác ngộ và mình thoát khỏi cái bùa mê cái lời nói ấy. Sau này, cô bé không hát nữa vì tin rằng mình hát rất tệ và sẽ làm phiền người khác mỗi khi cất giọng. Cô bé trở nên nhút nhát khi đi học và đương nhiên sẽ từ chối ngay nếu ai đó đề nghị cô hát. Ngay cả việc giao tiếp với người khác cũng sẽ trở nên hết sức khó khăn với cô. Mọi điều thay đổi chỉ vì một thỏa ước mới. Cô tin rằng bản thân cần đè nén cảm xúc của mình thì mới có thể được chấp nhận và thương yêu. Ví dụ vừa rồi rất chạm đến mình bởi vì mình học giáo dục và mình đã từng đọc rất nhiều nghiên cứu chỉ ra sự kết nối với những cái lời nói hoặc là cách mình bị đối xử khi còn nhỏ tới con người của mình khi trưởng thành. Và bản thân mình cũng từng là nạn nhân, có thể gọi là nạn nhân của những cái lời nói độc hại như vậy. Ngày trước thì mình đã từng bị chê rằng là
học dốt toán bởi vì mình học chuyên văn, rồi là bị chê là học dốt tiếng Anh bởi vì gia đình mình không có điều kiện cho mình đi học thêm tiếng Anh từ khi còn nhỏ. Mình còn nhớ cô giáo tiếng Anh đầu tiên của mình luôn là năm lớp 4. Một lần cô mới gọi mình đứng lên trước lớp để đọc một câu thoại và mình không phát âm được chuẩn bởi vì như bạn nói là mình không được học từ nhỏ như các bạn. Thì cô có hỏi rằng là này, tên gì đấy? Là không có chủ vị luôn, hỏi là tên gì. Thì mình mới trả lời tên của mình và cô nói rằng là tên hay thế mà học dốt thế. Thì cái lời nói của cô ấy có thể là không có nhiều suy nghĩ trong đấy, nhưng mà nó in hằn vào tâm trí của mình một cách khủng khiếp luôn ấy. Nó khiến cho mình cực kỳ sợ học tiếng Anh. Mình cảm thấy là mình sinh ra là đã dốt cái môn này rồi, và bản thân mình vốn đã thua kém hơn các bạn vì mình không có điều kiện đi học, thì mình lại càng có thêm cái lý do để mình tránh cái môn học này. Thì tương tự như vậy, đối với môn toán thì bản thân mình cũng từng bị chê là dốt toán, và thậm chí có khi mình được điểm toán cao thì thầy cô cũng có từng nhận xét rằng là chắc là cần cù bù thông minh, chứ không có công nhận cái khả năng của mình. Thì nó in hẳn cái suy nghĩ trong đầu của mình từ khi còn nhỏ là mình chỉ có học giỏi văn thôi, còn mình chắc chắn là dốt toán. Thậm chí đến mức mà trong cái cuộc sống hàng ngày mình còn không dám tính nhẩm, tính tiền mình không dám tính ở trong đầu bởi vì mình sợ rằng là mình tính sai. Đến khi mà mình đọc cuốn sách 4 thỏa ước, đấy là khi mà mình đang học những năm đầu tiên của chương trình tiến sĩ tại Mỹ, và mặc dù mình đã đi đến xa như vậy rồi, mình vẫn cảm thấy tự ti về tiếng Anh của mình và mình vẫn cảm thấy tự ti về khả năng học toán của mình. Nhưng mà sau khi mình đọc cuốn sách này thì mình mới bắt đầu ngồi lại và mình làm một cái bài tập, tức là mình viết lại tất cả những cái lời nói tiêu cực mà mọi người đã nhận xét về mình từ nhỏ đến lớn. Sau đó mình lập thêm một cái cột nữa, mình ghi rằng là nó có đúng hay là không đúng. Đúng có nghĩa rằng là đây là những cái lời nhận xét về những khiếm khuyết mà mình không thể cải thiện được. Đấy là những cái điểm yếu mà bản thân mình vốn đã có rồi. Một cột nữa là những cái dấu hỏi chấm, tức là những cái điểm mình nghĩ rằng là mình cảm thấy là mình cần phải có sự tìm hiểu hơn để mình thấy rằng là đây có đúng là cái điểm yếu thật của mình hay không, hay là cái điểm yếu này mình tự lập trình trong đầu là người ta nói là mình có cái khiếm khuyết này thì đúng là mình có khiếm khuyết đấy như vậy. Thì sau một quá trình mà viết lại thế, rồi là tự vấn bản thân, rồi thử nghiệm vào cái tình huống thật sự mình đi học lại tiếng Anh, mình học lại toán, mình viết bài, mình chứng minh bản thân, thì mình nhận ra rằng là mình không hề dốt tiếng Anh và mình không hề dốt toán. Và ngày nay như các bạn có biết thì mình là giáo sư đại học và mình tham gia đứng chủ nhiệm đề tài, và mình đã xuất bản rất nhiều công trình bằng tiếng Anh và sử dụng rất nhiều thuật toán phức tạp. Do vậy, nếu mà không có cuốn sách này, thành thật mà nói, nếu không cuốn sách này thì mình sẽ không bao giờ tự tin để làm những cái việc mình làm và chứng minh lại bản thân. Như các tác giả nói là phá bỏ đi những cái lời nguyền từ khi còn nhỏ để trở thành một cái con người mà mình tự do, mình không bị gò bó, mình không bị níu chân bởi những cái lời nhận xét của người khác nữa. Và cũng sau khi đọc cuốn sách này thì mình cũng từ chối nói những lời lẽ độc hại và cũng không tham gia những cái hội ngồi lê đôi mách. Thậm chí có những cái trường hợp mọi người nghĩ rằng là mình không hòa đồng, mình cũng hoàn toàn chấp nhận, bởi vì mình không muốn phạm tội với lời nói của mình. Mình không muốn tiếp tục cái vòng lặp đấy cho bản thân mình hay cho người khác nữa. Thì đấy chính là cái triết lý đầu tiên của cuốn sách này. Đừng phạm tội với lời nói của mình. Thỏa ước thứ hai, không quy mọi việc về mình, hay trong bản tiếng Việt còn dịch thoát ý hơn, đấy là không cho phép mình bị ảnh hưởng. Trong cuốn sách, tác giả có nhấn mạnh rằng tất cả những điều mà người ta nhận xét về bạn đều xuất phát từ thế giới riêng của họ, là từ những cái mà người ta nhận xét về chính họ, là từ cái quan điểm của họ về cuộc sống, từ những cái điều mà xảy ra trong cuộc đời của họ mà bạn không hề có liên quan. Do vậy, dù người ta có nói xấu hay tốt về mình ấy, thì mình cũng đừng quy những cái lời nói đó hoàn toàn là về mình. Chẳng hạn nếu như ai nói rằng là bạn là một kẻ thất bại thì bạn cũng đừng nên tin vào điều đấy, bởi vì cái định nghĩa về thành công và thất bại của mỗi người khác nhau. Cái điều người ta nhận xét là bạn thất bại đấy là hoàn toàn là từ cái góc nhìn và thế giới riêng của họ. Còn nếu ai đó nói rằng là bạn là một người thành công thì bạn cũng đừng quy cái thành công đó về mình, bởi vì chỉ có bạn mới biết được thành công như thế nào, cái sự trả giá, cái sự mất mát, cái sự hoán đổi của bạn như thế nào. Do vậy, bạn không cần phải chứng minh cho ai khác thấy mình là một người thành công hay là mình là một người thất bại, hay là phải đồng ý hay là phản đối cái lời nhận xét của người khác về mình. Đừng quy mọi việc về mình. Đây là một điều cực kỳ khó, và trong 4 thỏa ước mình phải thừa nhận là đây là cái thỏa ước khó nhất đối với mình. Nhưng mà cũng đúng như tác giả nói, một khi mà mình đã giải thoát bản thân khỏi sự ảnh hưởng của người khác, tức là mình miễn nhiễm
khỏi những cái lời nhận xét của người khác, thì mình có thể tĩnh tâm ở trong cái thế giới riêng của mình và mình bắt đầu nghĩ xem là những cái lời nhận xét đấy thì bao nhiêu % là sự thật, bao nhiêu % là không phải sự thật, bản thân mình như thế nào. Và dù những cái lời nhận xét tiêu cực hay tích cực ấy có là sự thật đi chăng nữa thì nó cũng không ảnh hưởng tới mình 100%, bởi vì mình hiểu rằng xuất phát điểm của mình khác với người ta, cái góc nhìn của mình về cuộc sống khác với người ta, và chỉ có bản thân mình mới hiểu mình nhất. Đối với mình là một người làm nghiên cứu cũng như làm sáng tạo nội dung trên mạng xã hội, thỏa ước này có nghĩa rằng là mình cần phải học cách tách rời sản phẩm của mình khỏi bản thể của mình. Chẳng hạn, đối với việc làm nghiên cứu thì bạn nào làm nghiên cứu cũng biết rằng khi mà mình xuất bản một bài báo khoa học, mình công bố một công trình khoa học thì chắc chắn là nó sẽ có rất nhiều vòng review, xét duyệt, rồi mình sẽ nhận được rất nhiều lời từ chối để đăng báo, hay là từ chối được tài trợ dự án này, hay là thậm chí khi mà mình đã được duyệt 47-49 lần rồi, đề tài được công bố rồi, mình vẫn nhận được những lời nhận xét hoặc là những cái lời suy nghĩ phản hồi trái chiều từ người khác. Còn đối với video hay là podcast hay là blog thì như các bạn cũng biết rằng mạng xã hội là một nơi rất là khó để có thể tồn tại nếu mình không có những cái bản lĩnh. Bởi vì mỗi người có một cái suy nghĩ khác nhau. Mình nhận được hàng ngày rất nhiều comment tiêu cực, và có rất nhiều comment không phải là vì là video kém hay là bởi vì mình nói mình truyền đạt không rõ ràng, mà bởi vì là hôm đấy cái người đấy người ta không cảm thấy thoải mái, và tự nhiên cái video, cái lời nói của mình nó chạm đến cái phần gì đấy mà tổn thương trong họ, cho nên họ nói những cái lời nó rất là tiêu cực và nó rất là phiến diện, nó rất là chủ đích để gây tổn thương cho mình. Mỗi một lần mà mình nhận được lời từ chối, là lời phản biện hay là lời comment tiêu cực thì mình lại ngồi lại và nhắc trong đầu cái thỏa ước này: đừng quy mọi việc về mình. Sản phẩm mình tạo ra nó không phải là mình. Nếu mà mình bị chê cái sản phẩm này chưa tốt thì không có nghĩa mình là người không tốt, mình không giỏi, mà chỉ có nghĩa rằng là cái sản phẩm đấy, cái thời điểm đấy nó chưa thực sự tốt đối với những cái người nhận xét như vậy thôi. Mình phải tách rời sản phẩm của mình hoặc là cái thành quả công việc của mình khỏi con người của mình. Mình có thể học được từ những lời chê đấy để những cái sản phẩm sau tốt hơn. Mình có thể học được những lời chê đấy để mình hoàn thiện bản thân mình tốt hơn. Nhưng không có nghĩa rằng là mình quy những cái lời nói, những cái nhận xét về những thứ mà mình tạo ra trở lại với con người mình. Nó không biến những cái độc hại, những cái tiêu cực trong cuộc sống hấp thụ vào trong con người của mình. Một khi mình học được cách tách rời thành quả của mình khỏi con người của mình thì mình cũng sẽ miễn nhiễm những cái lời chê của xã hội về mình. Mình có thể phạm lỗi, nhưng đó không phải là mình 100%. Mình có thể học được và mình có thể trưởng thành được. Thỏa ước thứ 3, không giả định phỏng đoán. Tác giả cho rằng con người chúng ta thường có khuynh hướng là hay gán cái nhận định của mình về một cái vấn đề, mình đoán ở trong đầu và mình tin vào điều đấy, thay vì việc là mình chịu khó đi tìm hiểu, xác minh thông tin đích thực, hoặc là mình hỏi thẳng một người nào đấy để tìm hiểu xem là cái suy nghĩ của mình có đúng với thực tế hay không. Một cái ví dụ có thể đưa ra là chẳng hạn một người nào đấy mà bạn đến công sở đi làm, bạn đi lướt qua một người đồng nghiệp và người đó không chào bạn. Trong đầu bạn nghĩ rằng là cái người này chắc là đang giận mình đây, cái đứa này chắc là nó có ý xấu mình, nó tẩy chay mình. Xong rồi bạn bắt đầu nói xấu cái đồng nghiệp đó, bạn bắt đầu để ý để vạch lá tìm sâu với người đồng nghiệp đấy, hoặc là bạn bắt đầu cảm thấy là mình muốn vào phe cánh rồi lôi kéo những người khác để nói xấu với người kia, để cảm thấy mình có sự an toàn, có sự bầy đàn hơn, có sự được bảo hộ hơn. Nhưng mà sự thật là gì? Sự thật là có thể là cái người đồng nghiệp đấy, người ta hôm đấy người ta không nhìn thấy bạn, hoặc là họ đang trong đầu có nhiều điều mà lo lắng nên là họ không để ý đến mọi thứ xung quanh. Có thể xảy ra chứ. Nhưng mà thay vì hỏi người đó một cách trực tiếp ấy, thì con người chúng ta hay có xu hướng là phỏng đoán, giả định trong đầu. Và khi mình đã tin rồi thì cũng như là mình đã ký một cái thỏa ước và mình cứ lặp đi lặp lại trong đầu mình, rồi nó sẽ trở thành một cái sự thật của mình. Đấy chính là cái sự nguy hiểm của việc đưa ra giả định phỏng đoán. Ở trong cuốn sách, tác giả có nói một cái ý mình thấy rất là đúng, đấy là đối với những cái mối quan hệ mà nó càng gần gũi, càng thân thuộc với mình ấy, thì mình lại càng dễ đưa ra giả định phỏng đoán hơn. Rồi mình còn đưa ra một cái áp đặt là nếu mà cậu hiểu mình là bạn bè thân như thế, hoặc là nếu mà đối với vợ chồng là anh em yêu nhau lâu như thế, sống với nhau lâu như thế, hay là bố mẹ sinh ra con như thế, thì mọi người phải hiểu tôi chứ, đúng không? Mình không cần phải nói ra, mọi người cũng đoán được ý chứ. Đó. Nhưng mà thực tế thì không có ai có cái khả năng siêu nhiên để đọc được cái suy nghĩ của bạn. Thế do vậy rất là khó để người ta có thể đoán được ý của bạn mà bạn không nói ra cái suy nghĩ của mình, và bạn cứ tiếp tục đưa ra cái giả định phỏng đoán là người ta không đoán được ý của mình, tức là người ta không yêu mình, tức là người ta không hiểu mình, tức là thế này, tức là thế kia. Nó rất là nhiều vấn đề với cái sự giả định phỏng đoán này. Thì bản thân mình sinh ra trong một gia đình rất là Hà Nội, rất là truyền thống, rất là giao tiếp lớp lang, phải nói một phải hiểu 10.
đúng không? Thì khi mà mình ra đời và mình bắt đầu hẹn hò với chồng mình hiện tại, thì chồng mình đến từ một nền văn hóa khác. Thời gian đầu khi mà mình hẹn hò, bọn mình gặp rất nhiều vấn đề và tranh cãi rất nhiều, vì là mình cho rằng là khi mà đã ở trong mối quan hệ, anh đã tìm hiểu em rồi thì anh phải tự động phải hiểu ý em. Thế ví dụ em nói 1 thì anh phải hiểu 10, đúng không? Kiểu như là em không thích cái thứ này nhưng mà em nói là em thích thì anh phải đoán được. Thì chồng mình có nói một cái ý như thế này. Khi đấy chồng mình là chủ một nhà hàng, anh có nói rằng là khi mà khách hàng vào cửa hàng của anh mà họ gọi món thì họ phải nói cho anh chính xác là họ muốn gì, họ muốn gọi cái món gì. Mặc dù là có thể cái order này nó có thể phức tạp, ví dụ như là chỉ chiên cá một nửa chẳng hạn, hay là không cho ớt ở phần này nhưng mà cho ớt ở phần kia. Mặc dù nó rất là phức tạp nhưng mà hãy cứ nói cho anh thì anh sẽ có thể xử lý được cái món đấy và cuối cùng mọi thứ đều ổn thỏa. Nhưng mà nếu mà khách hàng không nói thì anh sẽ tạo ra một cái món ăn mà họ không thích. Và từ đấy mới bắt đầu xảy ra than phiền rồi là cãi cọ. Thì từ một cái ví dụ rất là sôi thịt như thế, chồng mình có nói rằng là chúng mình cần phải cải thiện cái khả năng giao tiếp. Và sau cái quá trình đấy mình nhận ra rằng là mình phải học lại, mình phải học cái cách giao tiếp một cách thẳng thắn hơn. Mình muốn gì mình phải nói ra 100% cái điều mình muốn. Nó rất là khó và nó cực kỳ khó cho các bạn nữ. Và nếu bạn là người châu Á và đến từ một nền giáo dục miền Bắc như mình thì mình rất hiểu. Nhưng mà mình cần phải học làm sao để mình nói ra suy nghĩ của mình như một cách lịch sự, nhẹ nhàng, có sự tôn trọng nhưng nó phải là sự thật. Nếu mình không nói ra 100% sự thật ấy, thì mình sẽ không được 100% cái sự hài lòng, cái sự thỏa mãn trong mình. Kể cả khi mình giao tiếp với người ta 100% mà câu trả lời là không, chẳng hạn như là mình muốn cái gì đấy, mình nói ra người ta nói là cái này không được, thì ít ra mình cũng có cho người ta một cái cơ hội để người ta thích là tại sao cái đấy không được, thì mình mới hiểu được ok thì mình thấy chấp nhận. Thì đấy là một phần của sự giải thoát. Mình nghĩ như vậy, bởi vì là mình không bị đè nén bởi chính cái cảm xúc. Mình không tự giam cầm mình vào cái việc cái này có nghĩa là cái nghĩa này. Mình trong đầu của mình có rất nhiều thứ mà nó không phải là sự thật. Thì cái việc mà mình chấp nhận, mình nói ra được hết suy nghĩ của mình thì đấy là một cái sự giải thoát. Và cái thứ hai là mình cho cái người trong mối quan hệ của mình cơ hội để họ cũng được giải thoát giống như mình. Bởi vì là sống trong một cái mối quan hệ mà nó không có sự giao tiếp rõ ràng, nó cực kỳ ngột ngạt cho bản thân mình và cho đối tác của mình. Thỏa ước thứ tư, luôn cố gắng hết sức. Nhưng hãy nhớ, làm hết sức không hơn, không kém. Nếu mà mình làm quá sức thì mình sẽ dễ bị kiệt sức và mình sẽ không thể làm được lâu dài. Còn nếu mà mình làm dưới sức thì khi mình không đạt được cái mục tiêu như mong muốn thì mình sẽ thất vọng và sẽ chỉ trích bản thân. Do vậy là luôn luôn làm hết sức mình ở cái thời điểm đấy. Chẳng hạn như là cái sức khỏe của mình chỉ đến đấy thôi, mình sẽ làm đến đấy. Cái sự tập trung của mình có thể đến đấy thôi, mình sẽ làm đến đấy. Và mình hãy cứ làm đến hết cái khả năng của mình ở cái thời điểm hiện tại đấy, thì mình sẽ luôn hài lòng với hiện tại của mình. Cũng như cái câu nói mình hay nói ở trên kênh này là be present, sống cho hiện tại. Mình càng làm hết sức ở hiện tại, mình càng sống cho hiện tại thì mình sẽ hạnh phúc hơn ở hiện tại của mình. Nhưng có bao giờ bạn tự hỏi chuyện gì sẽ xảy ra nếu bạn đã làm hết sức nhưng mà kết quả lại không được như mong muốn? Bạn đã từng gặp phải trường hợp đấy chưa? Mình đã từng gặp phải trường hợp đấy rất nhiều lần. Và lần gần nhất là khoảng năm 2020. Thì cái thời điểm đấy là mình mới tốt nghiệp tiến sĩ và mình rất là muốn tìm một công việc làm giáo sư đại học, college professor là công việc trong mơ của mình. Và cái thời điểm đấy như các bạn cũng biết ấy, đại dịch, mọi thứ đều khó khăn. Trường học đóng cửa và giảm ngân sách. Và sự cạnh tranh để vào một cái vị trí professor, giảng viên nghiên cứu ở một ngôi trường lớn tại Mỹ là rất là khó khăn. Ở Mỹ các bạn đều biết là để mà apply được vào một cái vị trí như thế thì ai cũng có bằng tiến sĩ, ai cũng nói tiếng Anh làu làu, và những cái người thiểu số nói tiếng Anh không phải là người bản ngữ và sinh ra và lớn lên không ở Mỹ, không học đại học tại Mỹ như mình rất là ít và rất là khó cơ hội để có một vị trí như mình mong muốn. Thì mình vẫn còn nhớ là lần mà mình đi tuyển vào vị trí của mình hiện tại ở trường đại học Arizona, thực ra mình bị từ chối. Bởi vì là mình ở trong nhóm 2 người mà họ đang cân nhắc, thì cuối cùng cái người khác đã được chọn bởi vì là cái người đấy có nghiên cứu về chính Arizona. Và khi đấy thì hội đồng họ chọn cái người đó bởi vì là họ thấy là phù hợp hơn mình là một người mà nghiên cứu về quốc tế. Khi mà mình nhận lời từ chối thì mình cũng chấp nhận. Và mình có chia sẻ với giáo sư hướng dẫn của mình khi đấy là cơ hội đấy thì em cảm thấy rất là phù hợp nhưng mà họ đã từ chối. Thì thầy mình có viết lại một cái lá thư là wow, tôi cảm thấy rất tiếc và rất là sốc.
rất nhiều thứ mà thầy nói để chia buồn với mình ấy, thì mình chỉ gửi lại một cái email rất là ngắn gọn và rất tích cực. Đấy là: thầy ơi, em đã cố gắng hết sức và vì thế em không còn gì hối tiếc. Và thực sự là mình không có một cái điều gì hối tiếc. Mình cực kỳ là cảm thấy được giải thoát, mình cảm thấy thư giãn, mình cảm thấy tự do ấy. Bởi vì nghĩ lại mình không có thể làm bất kỳ một điều gì khác nữa, bởi vì mình đã làm hết sức cái thời điểm đấy rồi. Do vậy là mình cảm thấy là có quay lại thì mình cũng không thay đổi được tình hình, và như mẹ nói, mình không có sự hối hận. Thì rất là tình cờ là khoảng độ 1 tháng sau khi nói lời từ chối mình thì trường lại gửi email cho mình và nói rằng là sau khi họ cân nhắc và xem xét thì họ muốn mở thêm một vị trí nữa dành riêng cho mình, bởi vì họ thấy rằng là mình là một người rất là xuất sắc và họ muốn có cái sự đa dạng trong hội đồng giáo sư và đa dạng ở trong đề tài nghiên cứu ở trong nhà trường. Và vì thế mình đã có công việc hiện tại là phó giáo sư bậc 1 tại trường đại học Arizona, công việc trong mơ của mình. Thì mình kể câu chuyện này nói với các bạn rằng là kể cả khi mà bạn đã cố gắng hết sức ấy, thì đôi khi mình cũng không đạt được mục tiêu như mong muốn. Nhưng mà không phải vì thế mà mình từ bỏ, mình chối bỏ cái nỗ lực của mình trong suốt cả hành trình. Khi mình đã cố gắng hết sức ấy, thì mình nhìn lại mình vẫn biết ơn cái sự cố gắng của mình khi đấy, và mình biết ơn cơ hội của mình khi đấy để mình trưởng thành hơn, để mình là bước đệm để có thể có những cơ hội khác tốt hơn. Do vậy nếu bạn có thể cố gắng hết sức ấy, thì mình sẽ luôn luôn được thoải mái tự do, mình nhìn thành công và thất bại với một con mắt nhẹ nhàng hơn, và mình sẽ tự giải thoát cho chính mình. Như các bạn đã thấy, 4 thỏa ước này hết sức đơn giản, nhưng mà để thực hiện nó không hề dễ dàng một chút nào. Và cuốn sách này, thành thật mà nói, không phải là một cuốn sách dễ đọc. Nó rất là trừu tượng, nó rất là triết học, và nó đòi hỏi mình phải có cái sự liên tưởng tới bản thân mình, tới cái hoàn cảnh cá nhân của mình, và làm sao mình có thể ứng dụng 4 thỏa ước này vào hoàn cảnh của chính mình. Mình tò mò không biết rằng là khi bạn nghe mình trình bày về 4 thỏa ước thì điều nào khiến cho bạn cảm thấy hứng thú nhất? Thỏa ước nào khiến cho bạn cảm thấy rằng nếu mình có thể thực hành được điều này thì mình có thể tự do hơn, mình có thể tự giải phóng bản thân hơn. Mình rất là quan tâm và rất là mong muốn bạn có thể để comment phía dưới cho mình và các bạn trong cộng đồng đều biết. Cảm ơn các bạn đã xem video và hẹn gặp lại trong video tiếp theo. Bye!